Xin chào tất cả các mọi người nhá. Chào mừng mọi người đã trở lại với series chia sẻ kiến thức về ISO 9001 của mình. Mọi người cho Lala Plus hỏi một chút. Khi đọc tiêu chuẩn ISO 9001 phiên bản 2015 đến điều khoản 9.2 thì yêu cầu về đánh giá nội bộ. Chắc ngay lần đầu tiên sẽ có nhiều bạn thắc mắc về đánh giá là gì phải không? Chính vì vậy, ngày hôm nay mình sẽ giải thích về định nghĩa đánh giá audit theo quan điểm ISO là như thế nào để cho các bạn hiểu và có phương pháp tiếp cận đúng. Nào, chúng ta bắt đầu luôn nhá. What we do here is go back, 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 back. Các bạn có nhớ lần đầu tiên đi xe máy không? Ban đầu tập thì có vẻ hơi khó, nhưng sau độ vài ngày thì hầu như ai cũng biết lái. Lái rất tốt là đằng khác. Mình nhớ là ngày xưa hồi nhà mình có chiếc xe 82 thì dáng thấp thấp nhỏ rất dễ đi. Mình ngồi phát nghe một tí thôi, lời bố dặn sau đó là có thể đi được bon bon rồi. Nhưng khi ra ngoài đường quốc lộ chẳng hạn, thì nếu công an bắt thì bạn bảo là Cháu biết lái mà. thì họ có thể để cho bạn đi hay không? Chắc chắn là không rồi. Bạn phải có bằng lái để chứng minh rằng bạn biết đi xe máy và hợp lệ. Việc bạn có được chứng chỉ ISO 9001 cũng giống như việc bạn có bằng lái xe vậy. Khoan, nói suốt từ nãy không có từ nào liên quan đến việc đánh giá hay từ đánh giá gì cả. Thế đánh giá liên quan gì đến việc có bằng lái xe với chứng nhận ISO ấy hả? Lúc nào cũng sồn sồn như gì đấy. Từ từ nghe đã chứ. Muốn có bằng lái xe thì ông phải làm gì? Thì đi thi bằng lái xe thôi. Thế tương tự như thế, muốn có chứng chỉ ISO 9001 thì phải làm gì? Thì phải thi ISO 9001 à? Không, mà phải được đánh giá ISO 9001. Tức là đánh giá là việc xác định xem công ty và tổ chức có xứng đáng với yêu cầu của ISO 9001. Tương tự như việc tôi đi thi bằng lái xe phải không? Người ta xem tôi có đủ khả năng hay trình độ lái xe trên đường, đúng không? Đúng rồi, đánh giá đơn giản là việc xác định xem công ty và tổ chức có đáp ứng và phù hợp với một tiêu chuẩn hay yêu cầu nào đó. Thế thôi. Cơ mà ISO định nghĩa chuẩn chỉnh hơn nữa cơ. Cùng xem nhé. Đánh giá được ISO định nghĩa như sau. Đánh giá là một quá trình hệ thống độc lập được lập thành văn bản để thu thập các bằng chứng khách quan và đánh giá chúng một cách khách quan để xác định mức độ thực hiện chuẩn mực đánh giá. Anh ơi, đọc định nghĩa ISO em không thấy chuẩn chỉnh đâu mà tự nhiên thấy cái đau đầu luôn á. Đọc ISO một phát hiểu luôn thì chỉ có Thánh. Mình ban đầu đọc về cái định nghĩa này cũng choáng luôn. Nhưng đừng lo, các bạn để mình giải thích từng chữ một thì các bạn sẽ hiểu đại ý mà ISO muốn nói là gì. Thực sự là rất tuyệt vời luôn đấy. Trước hết, đánh giá trong tiếng Anh và từ ngữ chuyên ngành người ta gọi là audit. Thế nên từ bây giờ thì chúng ta sẽ gọi là audit nhé. Thực ra từ audit cũng rất là phổ biến. Với những ai mà chưa biết thì nên gọi dần đi cho quen thì cũng tốt đấy. Và cũng vì là xu thế của tất cả rồi, tất cả các quốc gia đều muốn hội nhập quốc tế, thế nên chúng ta cũng vậy thôi, sẽ gọi đánh giá là audit nhé. Ok, trở lại với định nghĩa đánh giá. Audit chứ. Định nghĩa về audit thì định nghĩa audit vừa rồi vừa làm chúng ta rất nhức đầu đúng không? Nào chúng ta cùng phân tích nhá. ISO khẳng định này, audit là một quá trình. Đây mọi người có thể nhìn chỗ này. Cho nên từ bây giờ đừng gọi lửng lơ là audit hay là đánh giá nhé. Bây giờ mọi người nên gọi là quá trình audit hay là quá trình đánh giá. Thế mới được là đúng chuẩn ISO. Mà quá trình mọi người còn nhớ bài trước mình đã nói gì không nhỉ? Video trước gì? Nhắc đến quá trình là phải có đầu ra, đầu vào, input, output và các hành động activity đúng không? Đúng vậy. Đầu vào của audit là con người, auditor, auditee, tổ chức, các bên liên quan, vân vân. Là các tài liệu cần thiết cũng là đầu vào, như là các chuẩn mực đánh giá, quy trình, thủ tục, vân vân. Các nguồn lực khác, ví dụ như chi phí, phương tiện, dụng cụ cần thiết.
rất nhiều các yếu tố khác nữa. Còn đầu ra output của quá trình audit này đó chính là kết quả audit, báo cáo audit là các phát hiện đánh giá finding hay là các cơ hội cải tiến OFI. Rồi sau đó nếu ok thì sẽ là tiếp tục là các chứng nhận nếu tổ chức vượt qua audit. Và các hành động process hay là các activity này là các hành động của audit, đó là khai mạc, phỏng vấn, kiểm tra tài liệu, ghi chép bằng chứng, tra cứu hồ sơ, vân vân và vân, các công việc trong quá trình audit. Thì các thuật ngữ và các kiến thức vừa rồi thì mình sẽ chia sẻ ở một vài video sau này sâu hơn về audit. Còn video này mình muốn giới thiệu chung thôi cho tất cả mọi người để mường tượng xem một quá trình audit sẽ như thế nào thôi. Tiếp theo, bám theo cái định nghĩa của ISO này thì còn cái từ có hệ thống. Có hệ thống ở đây tức là các hành động của quá trình audit được thực hiện có thứ tự và nhất quán, và tất cả đều nhằm tạo ra một kết quả mong muốn, một mục tiêu cuối cùng, đó là tạo ra kết quả audit ở đây. Đấy là ý nghĩa của từ có hệ thống. Anh ơi, thế chữ độc lập kia thì có nghĩa là gì nhỉ? Độc lập ở đây có nghĩa là quyết định kết quả cuối cùng của quá trình audit này không bị ảnh hưởng bởi mối quan hệ này, tiền bạc hay lợi ích nhóm hay lợi ích từ bất kỳ ai, tổ chức nào cả. Kết quả của quá trình audit phải khách quan, công bằng và không thiên vị. Cho nên người chủ quản của quá trình audit hay là process owner chính là auditor, đánh giá viên, hay là lead auditor, trưởng đánh giá viên, phải được lựa chọn thực sự là công bằng, nghiêm minh, thẳng thắn thì mới đảm bảo được những đúng với yêu cầu độc lập của quá trình audit. Ok, tiếp nữa thì còn phần đó là được lập thành văn bản. Từ được lập thành văn bản đây có nghĩa là quá trình audit này phải có hồ sơ này, giấy tờ, bằng chứng rõ ràng, chứ không thể thông tin bằng miệng này, tất cả chỉ là trao đổi qua lời nói được. Anh ơi, thế thì kết quả audit này tôi lưu trữ ở ổ cứng phần mềm chứ không phải giấy tờ, có được không nhỉ? Được nhá. Cái này thì bạn có thể tham khảo phần 7.5 thông tin dưới dạng văn bản của ISO. Mình sẽ làm video sau để chia sẻ sâu hơn, kỹ hơn về cái phần thông tin dưới dạng văn bản này. Phần này miễn là quá trình audit của bạn lưu ở dạng tài liệu này, hồ sơ nào mà lưu giữ này, bảo quản được này và có thể truy xuất ok là được. Trời, có giải thích có 3 từ thôi mà cũng ra tương đối vấn đề rồi nhỉ? Phần tiếp theo, phần cuối của cái cụm định nghĩa này thì ISO định nghĩa cho tổ chức cách thực hiện một quá trình audit là sẽ phải làm gì. Khi audit thì phải tìm kiếm và thu thập bằng chứng, nhưng mà bằng chứng này phải khách quan, tức là các dữ liệu, hồ sơ thông tin phải thật, không làm giả này, không được vẽ số liệu này, không được dựng lên để có sẵn để rồi audit. Các dữ liệu này để sẽ chứng minh cho sự tồn tại của sự vật, hiện tượng hay hành động nào đó trong quá trình audit. Ô, thế nếu mà số liệu làm giả mà bị phát hiện trong quá trình audit thì có làm sao không nhỉ? Lỗi này là lỗi rất là nặng nhá, và rất khó giải thích với auditor để làm corrective action. Nếu không có số liệu thì thôi, chứ đừng có vẽ hiêu vẽ vượn ra làm gì. Auditor và lead auditor họ có hàng mấy chục năm kinh nghiệm, rất dễ phát hiện những tài liệu này là làm cho có thôi. Thế nên tốt nhất là bạn đừng nên làm những cái việc như thế. Thế thu thập bằng chứng khách quan xong rồi lại phải đánh giá khách quan nữa à? Công nhận cái quá trình audit này người ta nhấn mạnh vào cái từ khách quan ghê ta. Ở đoạn cuối của phần định nghĩa này thì có ý là khi thu thập được đủ bằng chứng khách quan thì sẽ đem ra so sánh với chuẩn mực đánh giá để xem mức độ phù hợp của các bằng chứng đến đâu, rồi đưa ra kết quả cuối cùng của quá trình audit. Thế là xong quá trình audit. Ta-da! Từ từ đã anh. Thế chuẩn mực đánh giá ở đây là gì thế nhỉ? Chuẩn mực đánh giá hay nhiều nơi gọi là tiêu chí đánh giá, nghĩa là tiêu chuẩn để so sánh, để kiểm tra trong suốt quá trình audit. Ví dụ bạn muốn kiểm tra chiều dài một cái gì đấy thì phải dùng thước đúng không? Muốn biết nó nặng bao nhiêu thì phải dùng cân. Thế tức là audit đây cũng như vậy. Audit để chứng nhận cho tiêu chuẩn ISO 9001 thì cần chuẩn mực đánh giá là chính là tiêu chuẩn ISO 9001.
audit cho chứng nhận ISO 14000 thì cần chuẩn mực đánh giá chính là bộ tiêu chuẩn của ISO 14000, vân vân. Chuẩn mực đánh giá sẽ phụ thuộc vào mục đích audit của tổ chức của bạn. Vâng, như vậy là mình đã giải thích về quá trình audit theo định nghĩa của ISO cho các bạn rồi. Tuy có 2 dòng vỏn vẹn thôi, nhưng ý nghĩa của các yêu cầu của trình audit cũng không đơn giản, phải không? Các video sau mình sẽ nói về các kiến thức sâu hơn. Auditor là gì? Auditee là ai? Cách tiến hành audit như thế nào hiệu quả cho tổ chức và doanh nghiệp. Hy vọng các thông tin vừa rồi hữu ích cho công việc làm chủ ISO 9001 trong tầm tay của các bạn. À, suýt quên, tuần sau mình sẽ ra một chủ đề mới toanh, thú vị lắm mọi người nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming